Hey, mình xin chào bà con và các bạn nha. Thì mình rất vui gặp lại bà con và các bạn trên kênh Đông Phúc Vlog của mình. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ một cái kinh nghiệm nhỏ của bản thân mình, cũng như một việc làm của mình hàng ngày trong cái quá trình mình nuôi bò. Thì để cho mình phát hiện một cái con bò mà của mình nuôi nó có một cái dấu hiệu bất thường, càng sớm càng tốt. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cái cách làm như sau. Thì bây giờ thì vào buổi sáng thì chúng ta phải thức dậy và chúng ta đi ra một cái chuồng bò, chúng ta sẽ làm những việc thế nào. Thì mời bà con xem mình làm nha. Sáng thì mình ra đầu tiên của mình, việc của mình thì mình dắt cái mùng này lên, thì sau khi mình dắt mùng lên xong thì bà con nên kiểm tra bò của mình. Thì bà con nuôi nhiều ít gì thì cũng vậy, một con thì bà con 2 con, 5 con, 10 con, thậm chí mấy chục con, mấy trăm con. Thì con thì đi từ đầu chuồng tới cuối chuồng, thì coi có con nào nằm không, rồi con nào đứng không, rồi kiểm tra trong cái máng cỏ thì chị hôm qua mình cho ăn á, mình coi cái phần cỏ coi nó ăn có hết hay không. Mình giả tỉ như nguyên dãy bò mình vậy nè, mà mình tự nhiên cái mấy con kia nó ăn hết trơn. Có bất cứ một cái con nào mà cái chỗ cỏ của nó còn rất là nhiều thì bà con phải nên lưu ý là kiểm tra cái con đó, cái bụng nó có nó hay không, hay là bụng nó đói mà cỏ vẫn còn. Thì nếu cái bụng nó đói tốt mà cỏ vẫn còn thì điều đó chứng tỏ là con bò không được khỏe, con bò đã có ụ bệnh. Thì bà con nên tìm hiểu coi nó là những bệnh gì. Thì sau đó thì bà con nên kiểm tra đi vòng chuồng, đi vòng theo cái lối đi vào chuồng. Thì bà con kiểm tra phân của nó, coi phân của nó có vấn đề gì hay không. Có cái con nào mà bình thường thì phân bà con thấy nó bình thường, giờ quá thì mình không có lội vô tôi quay nha bà con, mình chỉ nói về bà con hiểu rồi ha. Thì mình kiểm tra cái phân nó có con nào bị nhão, bị chảy gì hay không, có con nào đi phân ra máu hay không, rồi nước tiểu cũng vậy. Thì bà con coi có con nào mà nó tiểu ra máu hay không ha. Thì để mình biết kịp thời để mà mình khắc phục. Con thấy mình làm cái chuồng là sáng mình dỡ cái mùng lên, có nắng dội thì rất là tốt cái bò mình nha bà con. Thì mình quay lại cái vấn đề là cái con bò mà hồi nãy mình nói ví dụ nha. Ví dụ mà bà con thấy có một cái con bò nào đó mà nó ăn cỏ của nó còn mà cái bụng nó đói á, thì bà con phải để ý nó là cái phân của nó có bị nhão không, có bị bất thường gì hay không. Thì bà con nên để ý nó, rồi bà con phải mua thuốc chích cho nó càng sớm càng tốt. Rồi mình tại nói vậy thôi chứ bà con mà bỏ cỏ cho nó ăn hàng bữa, nếu bà con để ý thì cái lượng cỏ đó là mình biết trong một đêm nó ăn hết hay không hả. Sáng ngồi ra mình thấy đống cỏ ra còn là mình cũng biết là con bò nó có vấn đề rồi. Thì cái video này thì mình dành cho những cái bà con nào với các bạn nào mới chăn nuôi thôi nha. Còn những bà con, cô bác chú anh chị em nào làm nuôi thì rất là làm những vấn đề. Rồi bà con kiểm tra lâu thì bà con cũng nên kiểm tra rồi những cái khớp chân của nó, những khớp chân nó coi nó có sưng rồi không hay không. Rồi bà con kiểm tra những cái móng của nó nữa, có vấn đề gì lạ hay không. Thì sáng ra bà con lúc mà bà con kiểm tra cái phân đó, bà con đi hành lang ở đằng sau đó, bà con kiểm tra phân thì coi có con nào nó đi đứng bất thường hay không. Nó tỉ như là nó đi cà nhắc hay là nó đi cà phiêu gì đó thì bà con phải kiểm tra
Nếu mà nó đi nhắc chạy thì bà con kiểm tra coi cái chỗ mấy cái khớp của nó có sưng hay không. Thông thường thì nó bị viêm khớp, viêm móng thì con bò nó đi cà nhắc đó. Chứ ít có khi nào mà nó không có vấn đề gì mà nó đi cà nhắc lắm. Thì bà con nếu mà trường hợp thấy đi cà nhắc thì bà con phải coi kiểm tra là cái khớp chân, cái móng chân nó có cái chỗ nào sưng hay không, để mình kịp thời mà mình báo cáo với bác sĩ thú y mà đến trợ giúp cho mình. Rồi thì kiểm tra khớp chân thì ở sau thì mình cũng kiểm tra khớp chân trước. Nếu bà con thấy mà những cái khớp chân nó tự nhiên nó sưng to lên thì mình phải nắng bo nót, mình mò mình bóp coi nó có mềm không, hay là nó cứng nó sưng thì để mình cũng phát hiện luôn. Rồi bà con nhìn tổng quan cái con nào có chảy mũi rồi chảy nước miếng nhiều hay không để mình cũng phát hiện luôn. Thì đó là những cái cách mà mình chia sẻ đến bà con. Thì mỗi khi mà mình công việc buổi sáng của mình, khi mình ra cái chuồng bò của mình thì mình phải nên kiểm tra những cái vấn đề đó để mình phát hiện càng sớm càng tốt để mà mình xử lý. Thì những con bò nào mà mình phát hiện bệnh càng sớm thì cái tỷ lệ mình chữa trị nó rất mà hết bệnh và ít tốn kém hơn, con bò mình ít mất sức hơn. Chứ còn nhiều khi bà con mà để cho nó quá nặng rồi á thì mình trị thứ nhất á là nó phải tốn tiền, vì trị rất là nhiều thuốc không hết bệnh. Thứ hai, trong thời kỳ con bò mình nó đã bệnh rồi thì nó sẽ không ăn uống mạnh, không ăn uống được nhiều, thì con bò mình dễ mất sức và rất là dễ bị ốm đó. Rồi chúng ta phải tiêu tốn thức ăn, thời gian con bò mình mới hồi phục. Đó là những cái kinh nghiệm của bản thân mình chia sẻ đến bà con. Thì mong bà con thì theo dõi cũng như là đóng góp những ý kiến của mình, cái kinh nghiệm của mình. Thì đối với nếu trường hợp mà mình đã phát hiện trong cái chuồng bò mình đã có một con hoặc hai con bò bệnh thì mình khi chiều á thì mình cho ăn xong rồi mình hoặc là mình đã có kêu thú y đến chích cho bò mình. Thì không phải chích như vậy á là nó hết, nhưng mà đôi khi á mình chích á nhưng mà nó bớt, hoặc đôi khi á nhiều khi bác sĩ thú y đoán không có đúng cái bệnh, thành ra á, người ta chích nhưng mà con bò mình á nó không có đúng cái bệnh á, người ta đưa thuốc không đúng. Thì bà con cũng đừng có nên mà chủ quan. Thì bà con phải theo dõi của nó. Cái kiểu như chiều mình cho ăn xong mình sập mùng xuống thì tối mình phải đốt đèn, lấy cái đèn á mình đi ra mình coi nó như thế nào rồi mình mới an tâm. Nếu mình trường hợp mình thấy có một cái dấu hiệu bất thường gì đó thì mình phải báo cho thú y, cái người mà chích bò cho mình đó, thì để mà có cái hướng mà xử lý cho nó kịp thời. Nếu không thì cái hậu quả thì nó rất là nặng nề. Thì bà con cũng biết á, mình chăn nuôi thì kiếm tự động được cắt, mà nếu bà con không có quan tâm á thì những cái chuyện biến cố xấu xảy ra thì nói chung là khó lường lắm. Nói chung là rất là đau lòng. Thì vào ban đêm thì mình 8-9 giờ á thì mình trước khi ngủ á thì mình cầm cái đèn pin mình ra mình gọi vào trong cái chuồng bò của mình coi những cái con bò cái hiện tượng tình trạng như thế nào, đặc biệt là cái con bò mà bị bệnh. Thì tuy là trong đàn bò mình giả tỷ như có một con bệnh thôi, thì mình gọi con đó rồi sẵn mình cũng gọi xem mấy con kia coi sức khỏe nó như thế nào. Mình chỉ đứng ngoài cái
Cái mùng thì mình gọi vào được rồi, mình không nên dỡ cái mùng của nó. Dỡ cái mùng của nó thì lúc này muỗi rất là nhiều. Thì mình hạn chế, mình chỉ gọi ở ngoài là mình đã thấy rồi. Thôi cái video mình đến đây cũng xin tạm dừng bà con. Thì mình chúc bà con thật nhiều sức khỏe, xem video vui vẻ. Thì mình cũng mong một cái kinh nghiệm nhỏ của mình để đóng góp cho những cái bà con nào đang và chuẩn bị nuôi bò, để có thêm một cái kiến thức cho nhỏ để trong cái quá trình chăn nuôi bò để là nó thành công và tốt đẹp, chăn nuôi thì đạt hiệu quả. Thì mình xin chào bà con, hẹn gặp lại bà con trong những video tiếp theo nha. Bà con thương mến mình hãy cho mình một like và đăng ký, nếu bà con nào chưa đăng ký kênh thì đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Mình bye bye, xin chào bà con nha.